Thế thì em cũng báo cáo với sếp là những cái kế hoạch và những cái sếp để em sửa ấy thì em cũng đã hoàn thiện đúng như ý sếp rồi đấy. Vâng. Sếp mừng nhé. Công việc thì sếp bàn giao thì em cũng hoàn thành xong rồi. Đấy thì hôm nay em gọi sếp lên đây để xem là cái hợp đồng bên kia thì người ta cũng gọi là người ta duyệt chấp nhận chấp thuận điều khoản đấy này sếp ạ. Thế thì tốt. Vâng. Cảm ơn nhá. Vâng. Nhưng mà sếp đây thì sếp cũng nước xong rồi xem mượn bản hợp đồng ký đấy. Alo. Ừ. Con cứ giải quyết cho bố đi, xong về báo cáo cho bố được. Vâng, vâng.
Như công ty Sơn bên này cũng là hoạt động tốt chứ bà? Vẫn tốt anh ạ. Bởi vì là công ty Sơn đấy thì nó cũng không quá to mấy thì em vẫn giải quyết được. Thì em đang hỏi anh là bây giờ hiện tại là bây giờ anh về thì anh có vấn đề gì không? Với lại cái chuyện hôm qua tôi nói với bà ấy, với lại tôi muốn về thăm con trai về thăm bà. Vâng. Nhưng mà ông vẫn chưa từ bỏ cái ý nghĩ là con trai đi đến với Diệp à? Tôi cũng cấm, nhưng mà tự nhiên nó lại đi nhận một con hoang đâu về thì tôi không chấp nhận được. Nhưng mà việc đấy cũng là tốt mà. Em thấy có sao đâu. Bởi vì là con bé nó rất là dễ thương. Thì nếu mà ý định của ông mà không muốn cho Dê và Diệp nhận con bé thì hôm nào ông trực tiếp ông gặp con bé để ông xem con bé nó dễ thương như thế nào. Dễ thương đấy là một chuyện khác, nhưng mà biết đâu phải tìm hiểu kỹ, biết đâu là con của ai, có khi nó là con của Diệp với của thằng khác thì sao? Rồi xong bạn chưa. Thế để mà nhập cái lượng gỗ này thì cái vốn điều lệ của công ty ấy, cái vốn nhập hàng ấy thì còn đủ không? Vâng, theo thế thì để vốn điều lệ là cần hiện tại thì cũng còn tầm thiếu khoảng 3 tỷ thôi. 3 tỷ. Vâng. Rồi. Tôi sẽ chuyển thêm cho cậu để lấy thêm những cái đơn gỗ này. Vâng. Tuy nhiên thì cái đơn đầu thì không nên lấy quá nhiều. Vâng. Cái đơn đầu tiên mình lấy khoảng 50%. Họ giao cho mình khoảng tầm 50 tấn thì lấy 20 tấn trước. Mình lấy theo từng cái đợt nhỏ. Cậu chia cho tôi làm khoảng tầm 2 đợt lấy. Đợt đầu tiên là 20 tấn, đợt sau mình sẽ lấy 30 tấn. Những cái lô hàng đấy nếu mà có trải nghiệm tốt, mình có sử dụng được hợp lý thì sau cậu sẽ lấy nhiều cho tôi. Ngoài ra thì còn vấn đề gì nữa không hả chị? Dạ vâng, thì cũng báo cáo với sếp là cũng không còn việc gì nữa. Thì trong tháng tới này thì em sắp xếp nhập lô cũng mới để mình chặt. Nếu chính xác nhập hôm nào thì cứ báo tôi một tiếng nhé. Để tôi cũng qua trực tiếp để xem qua. Lần này chúng ta sẽ phải làm kỹ càng hơn nhé. Còn về những cái máy móc này, thiết bị điện này, các thứ là cậu đã chuẩn bị hết chưa? Em đã chuẩn bị hết rồi, xong rồi. Vậy là tốt rồi. Nhưng mà cũng theo sếp thì em cũng thêm mấy lon nước và tủ lạnh. Tuy gọi là hơi cũ nhưng mà vẫn còn sử dụng được. Thì em cũng gọi là mua tiết kiệm lại chi phí cho mình. Lại bên trong này cũng còn một tủ nữa mới hơn. Tủ lạnh đúng không? Và Được. Vậy là mọi thứ khá là kỹ càng rồi. Còn về phía các công nhân thì sao? Đợt này công nhân có nghỉ nhiều quá không? theo sếp thì công nhân thì vẫn đi làm việc. Thế cậu đã tăng lương cho các công nhân chưa? Như sếp nói thì em tăng thêm công nhân mỗi người 1 triệu. Như sếp nói đợt thăm lần trước. Và Ngoài ra thì tôi đang muốn là trong sắp tới này, khoảng tầm tháng 7, tháng 6 tháng 7 rồi đấy, cái đợt mà nắng gắt ấy, thì cậu tổ chức cho nhân viên một chuyến đi biển chơi. Dự trù chi phí đã dao động khoảng tầm 20 triệu. 20 triệu. Chúng ta sẽ đi cho công nhân đi biển trong khoảng tầm cố gắng là ngắn gọn nó trong khoảng tầm 3 ngày. 3 ngày. Một ngày đi này, một ngày là đi, một ngày là ở đấy và ngày kia là về. Thì mình sẽ mất 3 ngày. Thì chi phí gói gọn là 20 triệu. Thì cậu cứ lên kế hoạch đầy đủ chi tiết xem là trong cái chi phí như thế nó có đủ không. Nếu mà không đủ thì cứ báo cáo lại cho tôi chi tiết cái đấy nha. Công nhân họ có thể mang gia đình đi cùng. Tuy nhiên thì những người mà mang gia đình đi cùng ấy, chúng ta cũng sẽ hỗ trợ một khoản chi phí nhất định thôi.
còn lại thì mình sẽ hỗ trợ 70%. Vâng. Tức là chi phí tiền đi này, tiền ăn, tiền nghỉ, tiền ăn này mình hỗ trợ hết. Vâng. Tuy nhiên thì cái việc mà họ chi tiêu như nào thì cái đấy là họ sẽ tự bỏ ra. Tối đa mỗi gia đình chúng ta hỗ trợ thêm 3 người cho họ đi nữa. Thì cậu cứ lên kế hoạch chi tiết lại chi phí đi lại này, thì mình cần có một nhà xe để chở, chứ không thể nào cho công nhân đi xe máy được. Chi phí đi lại, chi phí nghỉ ngơi, khách sạn, rồi chi phí tối thiểu cho họ nhé. Ngoài ra thì cậu lên danh sách xem có gia đình nào gặp khó khăn, ví dụ như là trong gia đình đó có người ta bị ung thư hay là bị những cái bệnh mà phải nằm viện ấy. Thì cậu cứ liên hệ, cậu cứ lên danh sách, sau đó thì liên hệ cho tôi thì tôi sẽ cố gắng là hỗ trợ chi phí cho những gia đình này. Nếu mà không có việc gì nữa thì chắc là tôi xin phép. Tôi chuyến. Cứ lên kế hoạch cụ thể gửi lại cho tôi là được nhé. Tôi cố gắng quản lý thật là tốt nhé.
có chuyện đấy được, bởi vì là Diệp lấy chồng từ lúc 10 mấy tuổi rồi. Thì trước khi bỏ chồng thì Diệp đã có con đâu, ông bị sợ. Thế bà có để ý đến đứa bé không? Nó có giống Diệp không? Vì nó lấy chồng mười mấy năm rồi, bây giờ bà mới quen biết người ta mà 2 năm thì bà là gì mà biết được. Theo như tôi nghĩ thì Diệp nó cũng không phải là như thế, bởi vì là tôi cũng rất là hiểu Diệp. Con bé nó rất là chín chắn với hoạt bát nữa, cho nên con bé tôi cũng nghĩ là chắc chắn là sẽ không có cái giai đoạn đấy. Đang yên đang lành thì lại có một đứa bé xuất hiện như thế, thì Diệp nó lại nhận nuôi, mà nhìn nó rất giống Diệp, mà làm gì lại có chuyện mà trùng hợp như thế được. Thì trước khi hai đứa nó nhận con bé thì nó đã tìm hiểu rất kỹ rồi, rất là rõ ràng thì nó mới dám nhận. Thì ông ở bên đấy thì làm sao mà ông biết được, bởi vì là tôi cũng hiểu là Diệp với Dên. Ông có thể là không tin tưởng Diệp, nhưng mà ông cũng phải tin tưởng con trai của ông chứ, bởi vì là khoảng một thời gian rất là dài thì Diệp với Dên mới dám nhận con bé. Bà với con trai thì rất là giống nhau, chả dùng cái đầu óc mà nghĩ, còn dùng cái tình cảm mà nghĩ đâu. Anh Hoàn ạ, bởi vì là anh thì dùng lý trí, nhưng mà theo em thì mình cũng phải dùng cả trái tim nữa. Trái tim và lý trí đi đôi với nhau thì mới có một cái tình cảm được. Thì cũng phải dùng lý trí và con tim thì mới đưa ra sự quyết định với lựa chọn, đúng chưa? Bà Huyền này, tôi nói với bà, tôi dùng cái đầu óc này, hôm nay mới có ngày hôm nay. Bà với con không chết đói, còn tôi thì con tim của tôi thì gia đình mình chết đói từ lâu rồi, làm gì mà có ngày hôm nay. Tôi biết là ông bỏ công sức từ trẻ đến bây giờ thì mới có đến ngày hôm nay. Thì bây giờ, thời đại bây giờ ấy, thì ông cũng phải sống thoáng lên để cho con cái nó thoải mái. Còn bây giờ ông cứ sống kiểu thời đại ngày xưa ấy thì rất là khó sống. Ông phải thoáng lên một chút. Thế thì tôi thoáng à? Bà với con muốn về Việt Nam, tôi cho về. Thích sống ở đâu tôi cũng cho sống đấy. Nhà đẹp, xe đẹp, tôi mua cho. Mà tôi có tiếc cái gì đâu. Mà bà có biết không? Cả đời tôi đi làm vất vả để đỡ khổ cho bà đâu. Mà để sau này con trai nó hưởng hết. Có cái gì mà tôi làm cho tôi đâu. Tôi không muốn cho nó lấy Diệp, vì tôi cũng nghĩ tốt cho nó thôi. Bởi vì Diệp không biết chứ, thì sau này Diệp không giúp được nó cái gì. Nhưng mà nó có biết là mình nghĩ cho nó đâu. Nó cứ nghĩ bảo mình ngăn cản nó. Còn thêm cả bà nữa, bà cứ bênh nó thì nó cứ bảo là nó làm đúng rồi. Chán chẳng biết nói ngay, mang tiếng đi du học nước ngoài về mà ngu thế. Nếu mà ông không giữ được bình tĩnh thì lúc khác nói chuyện.
Đấy vào trong đi. Đây. Vâng. Đấy cứ nhớ con này đi. Xem thằng Kiên Nó nghiêng bà. Tôi đang thấy nước đá. Thôi, tí về bà cho uống, tí về bà cho uống. Ruồi này. Từ đã để ra lấy một cân tiền này. chói vào bây giờ. Mùa này nó chín rồi bà ạ. Bây giờ nó chín mà. Nếu mà bắt nước thì bà cho một chiếc đường mà là ăn như thế này mới ngọt. Còn chín nữa. Con ăn thử một miếng bác. Rét nhỉ. Mua rau đi người đẹp ơi. Mua đây. Có nhớ hôm nào về mua cho không? Mua lòng gà đây. Nhớ hôm nào về Thịt đây. Cứ lấy. Lấy cam xong lấy rau vào để rau cả cái rau má đi. Alo, hôm qua còn không có để bán với đâu đâu mà. Vì hôm qua nó phải đen xì với là vì hôm qua đi mua hàng phải biết là đồ mới với đồ cũ chứ. Ngày ngày ra phải biết ra. Còn không đủ bán đấy. Hàng mới bán được đâu. Thịt to ở đây thấy sao không ngon vậy? Cái nào mua? Non lắm, bây giờ nó mới mọc vậy. Ai nói dối là cái gì đâu má này để nấu được cái gì được nhỉ? Thịt tắc mà. Băm xào trứng, xào thịt, ăn sống.
50.000 ạ. Này lấy cái rau này với ăn với cái rau mùi gì hả? Cảm ơn ạ. Mà anh đi đâu đi qua đây đấy ạ? Anh vừa đi làm về. Anh về bán cam đúng không? Anh đi. Em ngồi đấy, tôi đỡ nắng. Em có biết tại sao mà anh lại dắt em đến chỗ này không? Tại vì ở đây mình có thể ngắm hết toàn bộ khu vực mình sinh sống ở dưới kia. Được chưa? Công nhận đẹp đấy anh ạ. Một người giống như một khu làng trò chuyện cổ tích vậy. Nhưng mà bình yên. Có những thứ thành phố lại không mua được. Công nhận không khí ở đây lúc nào cũng trong lành. Tiếng chim hót các thứ nữa. Mà anh thấy em đến đây có chuyện gì? Có một chuyện rất quan trọng em muốn nói với em. Anh cứ nói đi. Cái câu chuyện này nó cũng không phải là mới mà cũng rất lâu rồi. Anh nghĩ là em còn nhớ không? Anh đã cầu hôn em 2 lần rồi. Và cứ mỗi lần anh cầu hôn, chúng ta lại có một cái vấn đề gì đó mà khiến cho cái điều đó nó không được diễn ra. Cho nên anh tranh thủ. Hiện tại bây giờ mọi thứ nó đang suôn sẻ. Và anh cũng cảm nhận được là em cũng đã sẵn sàng ở một mức nào đó rồi. Nên hôm nay anh có muốn một cái món quà nho nhỏ mà anh chuẩn bị.
tới anh Thị. Anh giả vờ đấy. Một cặp nhẫn đôi ạ. Chính là nó. Cũng chỉ là nó cách đây vài tháng. Anh muốn là lần này sẽ không phải anh tự quyết định. Và cũng không thể nói là anh đang cầu hôn em. Mà lần này anh đã cảm nhận được em thực sự đã sẵn sàng. Nên đây sẽ không phải là cầu hôn, mà sẽ là Thôi, để em. đây, để anh trước. Để em đeo cho nhé. Cái khoảng khắc mà chiếc nhẫn này đeo vào tay anh cảm giác như nó có một cái sợi dây vô hình được nối từ đây vào đây. Chiếc nhẫn này đẹp thật đấy anh ạ. Thật sự em cũng đã sẵn sàng để làm vợ của anh rồi. Cũng xin lỗi anh vì 2 lần trước đã từ chối lời cầu hôn của anh. Hôm nay thì em sẽ không từ chối lời cầu hôn của anh nữa. Mà không, đáng lý ra em phải là người cầu hôn anh mới đúng. Nhưng mà Anh nói đã. anh nói đi. Anh cảm ơn em vì đã đón nhận nó. Và sự khoảng khắc này đây nó làm cho anh rất khó để nói ra một điều gì đấy. Anh không nghĩ được là anh sẽ nói gì. Nhưng mà chắc là từ từ mình hãy tổ chức đám cưới. Vì bây giờ em với anh mình sắp tới mình cũng mở công ty ấy. Mà em sợ mất lo toan cho công việc nữa. Em muốn là khi nào có việc ổn định thì lúc đấy mình tổ chức đám cưới sau cũng được. Chắc chắn rồi. Anh cũng đang mong muốn như vậy. Chỉ là lần này anh cũng đang suy nghĩ là chúng ta sẽ lo toan công việc. Sau khi công ty đã đi vào dần ổn định rồi, chúng ta mới tiến đến làm đám cưới. Thậm chí anh còn chưa nghĩ rằng chúng ta sẽ trao nhẫn cho nhau ở thời điểm này. Tuy nhiên thì anh sợ chúng ta lại bỏ lỡ một lần nữa. Tại vì anh cảm thấy rất là bất an. Nên anh muốn càng xem càng tốt. Vì anh sợ sẽ lại giống 2 lần trước. Em tin là sẽ không bao giờ có chuyện đấy xảy ra đâu. Tại vì 2 lần trước là do bản thân em tự ti với cũng chưa sẵn sàng nên là mình mới từ chối anh. Nhưng mà lần này cho dù có vài năm đi nữa hay 10 năm anh mới cầu hôn em thì em vẫn sẽ đồng ý.